Chào tất cả mọi người, đây là cái video giới thiệu về cái khoan mài khuôn. Cái này là cái máy mài khuôn, máy làm lũa. Đây là cái mẫu mới, hồi trước là cái mẫu bằng cái hộp giấy. Thì bây giờ người ta đã cải tiến làm cái mẫu hộp nhựa. Đây, mẫu này hộp nhựa. Cái model đời của nó là cái này, mẫu là 6030. Đây, 6030 nha. Còn cái mẫu lúc trước là 6032. 6032 thì cái công suất của nó có 180W thôi. Bây giờ người ta đã cải tiến thêm thì cái này nó được 280W. Tốc độ là từ 6.000 cho tới 3.200 dòng, 32.000 dòng chứ, cái này là 32.000 dòng trên phút. Đây có một cái giá treo để mình treo máy lên mình làm, nếu mà có gắn thêm dây. Dây hai bên này là hai chổi than ha. Thì ở đây máy nó có tặng cho mình thêm bộ xay cua. Trong máy là có hai bên nó có hai cục giống như vậy rồi. Để tháo cái chổi than này ra thì chúng ta có thể dùng cái đuôi của cái cờ lê này. Đây là cái cờ lê là mình đút vô đây và mình vặn ra thôi. Còn tác dụng của cái cờ lê này là nó để mở cái đầu này. Để mở đầu ra thì mình nhấn cái nút này xuống, mà đút cái cờ lê vô để mà dặn cho nó cứng, hoặc là nếu mà mình đang xài nó cứng quá mình muốn thay mũi thì mình dặn tay không được thì mình có thể dùng cái này để dặn. Đó. Và ở đây thì nó có một cái nút dặn, cái nút này để mình gắn cái dây chuyền động vô đây. Nếu ai xài dây chuyền động thì có thể gắn dây chuyền động vô đây, hoặc là mình gắn cái nắp che, hoặc là mình gắn cái cự để phay. Đó, còn nếu không xài thì mình có thể dặn lại. Máy này thì cái kích thước của cái đầu khoan của nó là 3 ly, đúng 3 ly. Thì nó là đúng chuẩn của các cái đầu của các cái mũi lũa và các cái mũi mà bên mài khuôn người ta hay dùng. Mình có thể dặn ra mình coi bên này nó có một cái ngàm nhỏ bên trong. Đó, ngàm này là đúng chuẩn 3 ly. Mọi người mà muốn xài nhiều kích thước hơn thì phải mua cái đầu linh hoạt để thay cho cái đầu này. Nó có 3 chấu thì mỗi lần siết vô nó tự ôm lại. Ở đây thì máy nó có thiết kế cho mình 3 cái khe, mỗi khe nó có 2 cái đường rãnh để giúp tản nhiệt cho máy. Đằng sau này thì nó cũng có một cái phần để tản nhiệt ở hai bên. Thì máy này là sử dụng công tắc gạt, thì mình gạt lên là nó sẽ quay máy. Bây giờ mình sẽ cắm điện cho mọi người coi. Đây, bây giờ mình sẽ cắm điện. Mình chỉ cần kéo cái cần này lên thì nó sẽ quay máy. Đó. Thì cái này rất là đơn giản, mình chỉ cần kéo theo xuống thì mỗi lần kéo xuống thì nó sẽ tăng lên. Tốc độ nó sẽ mạnh hơn. Thì cái kích thước của cái máy này nó nhỏ gọn thì mình có thể cầm tay làm rất là dễ dàng. Kích thước này là nó nhỏ gọn mà công suất của nó cũng đạt hiệu quả cao. Thì máy này á, thì khi nguyên hộp đó thì nó chỉ có máy và một cái cờ lê và một cái chổi than tặng kèm thôi, thì nó không có phụ kiện. Tùy theo đợt hàng thì mình sẽ tặng cho mọi người một ít phụ kiện ha. Mình tặng thường là mình sẽ tặng đá mài với cái lưỡi cắt và cái mũi khoan. Thì mọi người có thể theo dõi trên trang web, có dòng chữ chạy bên trên màn hình đó ha. Mọi người ai có nhu cầu sử dụng thì có thể liên hệ với bên mình ở 2 số điện thoại bên trên màn hình, hoặc là mọi người xem phần mô tả bên dưới video này hoặc phần bình luận đầu tiên ha. Mọi người nhớ đăng ký kênh của mình để xem thêm nhiều cái video về những sản phẩm khác. Mọi người nếu thấy clip này hay thì có thể bấm like, share giúp cho mình để mình làm thêm nhiều clip khác. Còn nếu mọi người thấy không hay thì có thể bấm cái nút dislike, có cái nút không thích kế bên cái nút like ha. Rất là cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem cái video này. Hẹn mọi người ở clip sau. Thì bên mình cũng đang có xài một cái máy này rồi. Mọi người ai mà có mấy bữa nay mà có tới chỗ mình mua thì có thấy mình đang xài cái máy này rồi. Ở đây mình đã gắn cái đầu đa năng. Đây là đầu kẹp mũi khoan linh hoạt, nó có 3 chấu. Mọi người cũng có thể mua để gắn vô đây. Để thay cho cái đầu này thì máy này nó chỉ gắn được 3 ly thôi. Đó, nhưng mà mình gắn cái đầu này vô thì mình có thể gắn được từ 3 ly 2 trở xuống là mình gắn được hết. Nên mình có thể gắn là mũi khoan nhỏ, mũi khoan lớn thì mình gắn vô đều được hết. Rồi, cảm ơn mọi người, chào tất cả mọi người.